Kính gửi quý độc giả. Tôi là một Phật tử đã có hơn 4 thập kỷ nghiên cứu và thực hành giáo lý nhà Phật. Trong hơn 40 năm tu tập và nghiên cứu lịch sử nhân loại, tôi nhận ra một quy luật bất biến. Mọi đỉnh cao của thành công đều được xây dựng trên nền móng của thất bại. Sự kết hợp giữa tu học và làm báo đã cho tôi một góc nhìn đặc biệt để thấu hiểu những biến chuyển của đời sống. Hôm nay, tôi hân hạnh được hợp tác cùng kênh Học viện Thánh Nhân để mang đến cho quý vị một bài viết phân tích sâu sắc, với mong muốn cùng quý vị tìm ra lối sống bình an và cách ứng xử thông minh qua những triết lý ngàn năm. Cách để biến khó khăn thành cơ hội. Có một sự thật mà ít ai dám thừa nhận, những người thành công nhất không phải là người gặp ít khó khăn nhất, mà là những người biết cách chào đón khó khăn như chào đón một người bạn cũ lâu ngày không gặp. Bạn có biết rằng những tai ương trút xuống đầu bạn hôm nay chính là món quà vô giá mà cuộc đời đang cố gắng trao tặng? Đó không phải là sự an ủi vu vơ, mà là một quy luật tâm linh và khoa học đã được kiểm chứng. Giải thích nghịch lý và dẫn nhập. Trong đạo Phật, khái niệm nhân quả thường bị hiểu lầm là một sự trừng phạt hay ban thưởng. Thực chất, nó là một quy luật vận hành của vạn pháp, giống như định luật nhân quả trong vật lý, mọi hành động đều tạo ra một phản ứng tương ứng. Khó khăn là quả của những nhân duyên quá khứ, nhưng đồng thời, nó cũng là nhân cho tương lai. Cách bạn phản ứng với khó khăn hôm nay sẽ quyết định hoa trái bạn gặt hái ngày mai. Đức Phật từng dạy rằng cuộc sống là khổ đau, nhưng Ngài không dừng lại ở đó. Ngài chỉ ra rằng khổ đau có nguyên nhân và có thể chấm dứt được. Khó khăn trong cuộc sống cũng vậy. Nó không phải là điểm dừng mà là điểm khởi đầu cho sự chuyển hóa. Khi Thomas Edison thất bại 10.000 lần trước khi phát minh ra bóng đèn, một phóng viên hỏi ông về cảm giác thất bại. Edison trả lời một câu bất hù: tôi không thất bại, tôi chỉ tìm ra 10.000 cách không hiệu quả. Đó chính là tinh thần của người biết biến khó khăn thành cơ hội. Đây chính là chìa khóa then chốt, biến cái quả xấu thành cái nhân tốt. Khoa học thần kinh hiện đại cũng ủng hộ điều này. Các nghiên cứu từ Viện Công nghệ Massachusetts chỉ ra rằng khi đối mặt với thử thách, nếu chúng ta giữ một thái độ tò mò và cởi mở thay vì sợ hãi, não bộ sẽ kích hoạt các vùng sáng tạo, giúp chúng ta tìm ra giải pháp mới mẻ và hiệu quả hơn. Khó khăn, do đó, trở thành một bài tập rèn luyện cho bộ não. Não bộ con người được lập trình để tránh né đau khổ và tìm kiếm khoái lạc. Đây là bản năng sinh tồn từ thời tiền sử. Nhưng trong thế giới hiện đại, chính bản năng này lại trở thành xiềng xích. Khi gặp khó khăn, phản ứng tự nhiên của chúng ta là chạy trốn, phủ nhận, đổ lỗi cho hoàn cảnh, tự thương hại bản thân. Nhưng những phản ứng này chỉ khiến khó khăn càng thêm phức tạp. Giống như khi bạn cố gắng thoát khỏi cát lún, càng vùng vẫy càng chìm sâu. Khó khăn là người thầy ngụy trang. Trong thiền học có một câu chuyện nổi tiếng. Một thiền sinh hỏi sư phụ: thưa thầy, làm sao để con đạt được giác ngộ? Sư phụ trả lời: hãy đi rửa bát. Thiền sinh bối rối: con không hiểu. Sư phụ cười: chính trong những việc khó khăn nhỏ nhất hàng ngày, con sẽ tìm thấy con đường. Khó khăn không đến để hủy diệt bạn, nó đến để xây dựng bạn. Như lời của nhà triết học Nietzsche, những gì không giết chết ta sẽ khiến ta mạnh mẽ hơn. Đến đây có lẽ bạn đang tự hỏi, nói thì dễ nhưng làm thế nào để thực sự biến khó khăn thành cơ hội? Hãy kiên nhẫn theo dõi tiếp, bởi phần tiếp theo sẽ cho bạn những phương pháp cụ thể mà các bậc thánh hiền đã để lại qua hàng ngàn năm lịch sử. Quý vị thân mến, nếu quý vị đang cảm thấy bế tắc và muốn tìm một lối thoát thực sự, xin đừng dừng video lại. Những phân tích và phương pháp sắp tới sẽ chỉ cho quý vị thấy rõ từng bước một, làm thế nào để lật ngược tình thế, biến gánh nặng thành đôi cánh. Hãy xem hết để khám phá bí quyết mà các bậc thánh nhân và các nhà khoa học hàng đầu đã áp dụng. Phần 1. Gỡ rối tâm trí, bước đầu tiên của sự chuyển hóa. Khi sóng gió ập đến, phản ứng đầu tiên của hầu hết chúng ta là chống cự, hoảng loạn hoặc trốn chạy. Đức Phật dạy rằng nguyên nhân của khổ đau không nằm ở sự việc, mà nằm ở thái độ phản kháng của chúng ta với sự việc đó. Giáo sư tâm lý học Stephen Hayes từ Đại học Nevada đã phát triển liệu pháp chấp nhận và cam kết, chứng minh rằng việc chấp nhận cảm xúc tiêu cực một cách có ý thức sẽ làm giảm sự kiểm soát của chúng đối với chúng ta. Nhìn thấu bản chất của vấn đề. Mọi sự trên đời đều vô thường, nghĩa là luôn thay đổi. Khó khăn, dù lớn đến đâu, cũng chỉ là một trạng thái tạm thời. Nó sẽ không đứng yên mãi. Khi hiểu được điều này, chúng ta bớt đi sự tuyệt vọng. Hãy nhìn vào lịch sử. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, nước Nhật gần như bị tàn phá hoàn toàn. Nhưng chính từ đống tro tàn đó,
Với tinh thần kiên cường và chấp nhận thực tại, người Nhật đã xây dựng lại đất nước để trở thành một cường quốc kinh tế. Sự phục hưng của Nhật Bản là một minh chứng hùng hồn cho tính vô thường và khả năng chuyển hóa. Không phải mọi khó khăn đều giống nhau. Cổ nhân có câu, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Muốn chiến thắng khó khăn, trước tiên phải hiểu rõ nó. Có 3 loại khó khăn chính. Khó khăn do hoàn cảnh khách quan, thiên tai, dịch bệnh, biến động kinh tế, mất mát người thân. Khó khăn do con người tạo ra, xung đột trong quan hệ, cạnh tranh trong công việc, áp lực xã hội, kỳ vọng từ người khác. Khó khăn do chính mình, tính cách hạn chế, thói quen xấu, tư duy tiêu cực, sợ hãi và lo âu. Mỗi loại khó khăn cần một cách tiếp cận khác nhau, nhưng tất cả đều có điểm chung, chúng đều chứa đựng bài học quý giá. Thực hành chánh niệm để giữ vững tâm trí. Chánh niệm là nghệ thuật sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại, không phán xét. Khi khó khăn đến, thay vì để tâm trí chạy đua với những viễn cảnh xấu nhất trong tương lai, hãy dừng lại và quan sát hơi thở. Hít vào, ta biết ta đang hít vào. Thở ra, ta biết ta đang thở ra. Hành động đơn giản này kéo ta về với hiện thực, nơi mọi vấn đề đều có thể được giải quyết với một cái đầu lạnh. Một nghiên cứu đăng trên tạp chí Psychiatry Research cho thấy, sau 8 tuần thực hành chánh niệm, chất xám trong vùng hải mã của các thiền giả tăng lên đáng kể. Đây là vùng não liên quan đến học tập và trí nhớ, đồng thời giúp điều chỉnh cảm xúc. Thay đổi góc nhìn. Viktor Frankl, nhà tâm lý học người Áo, là người sống sót sau trại tập trung Auschwitz trong Thế chiến II. Ông viết trong tác phẩm nổi tiếng của mình, giữa kích thích và phản ứng có một khoảng trống. Trong khoảng trống đó là sức mạnh để chọn lựa phản ứng của chúng ta. Đây chính là chìa khóa vàng. Bạn không thể kiểm soát khó khăn xảy đến, nhưng bạn có thể kiểm soát cách mình phản ứng với nó. Thay vì hỏi, tại sao điều này lại xảy ra với tôi? Hãy hỏi, điều này dạy tôi bài học gì? Thay vì than vãn, cuộc đời không công bằng, hãy tự nhủ, đây là cơ hội để tôi mạnh mẽ hơn. Phần 2. Sử dụng trí tuệ bát nhã để thấy đúng bản chất sự việc. Sau khi tâm trí đã tương đối lắng dịu, bước tiếp theo là dùng trí tuệ để nhìn sâu vào bản chất của vấn đề. Trí tuệ bát nhã trong Phật giáo không phải là sự thông minh thông thường, mà là cái thấy biết rõ ràng về bản chất chân thực của vạn pháp, duyên sinh, vô ngã và không. Nguyên lý duyên sinh, mọi thứ đều có liên hệ. Không có hiện tượng nào tự nó sinh ra và mất đi một cách độc lập. Khó khăn của bạn cũng vậy. Nó là kết quả của một tập hợp vô số nhân duyên, điều kiện kinh tế, mối quan hệ, quyết định trong quá khứ, thậm chí là yếu tố môi trường. Khi phân tích khó khăn dưới lăng kính duyên sinh, bạn sẽ thấy rằng không có một kẻ thù duy nhất nào để đổ lỗi. Thay vào đó, bạn thấy được một mạng lưới các nguyên nhân. Từ đó, bạn có thể tìm ra những mắt xích then chốt nhất để tác động và thay đổi cục diện. Ví dụ, nếu bạn thất nghiệp, thay vì đổ lỗi cho nền kinh tế hay công ty, hãy nhìn nó như một sự kết hợp của các duyên. Kỹ năng của bạn chưa đáp ứng, nhu cầu thị trường thay đổi, mạng lưới quan hệ hạn chế. Từ đó, bạn có thể tập trung vào việc cải thiện kỹ năng, học hỏi lĩnh vực mới và mở rộng kết nối. Tư duy phản biện và cơ hội ngầm. Nhà bác học vĩ đại Albert Einstein từng nói, chúng ta không thể giải quyết vấn đề bằng cùng một lối tư duy đã tạo ra nó. Khó khăn buộc chúng ta phải thoát ra khỏi vùng an toàn và suy nghĩ khác đi. Hãy tự hỏi, trong tình huống ngặt nghèo này, điều gì buộc tôi phải thay đổi? Tôi có thể học được kỹ năng mới nào? Những cánh cửa nào khác có thể mở ra khi cánh cửa này đóng lại? Sự kiện ông Trương Gia Bình, chủ tịch tập đoàn FPT, là một điển hình. Trong cuộc khủng hoảng tài chính châu Á năm 1997, khi nhiều doanh nghiệp lao đao, ông và các cộng sự đã nhìn thấy cơ hội trong lĩnh vực công nghệ thông tin và phần mềm, từ đó đặt nền móng vững chắc cho sự phát triển thần kỳ của FPT sau này. Khó khăn đã buộc họ phải đổi mới và tìm kiếm một hướng đi chiến lược hơn. Chiến lược hành động cụ thể. Viết nhật ký khó khăn. Mỗi tối trước khi ngủ, dành 10 phút viết về khó khăn gặp phải trong ngày, cảm xúc của mình, bài học rút ra, hành động cải thiện. Sau 30 ngày, bạn sẽ ngạc nhiên về sự tiến bộ của mình. Tìm kiếm người đồng hành. Đức Phật dạy về Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Tăng chính là cộng đồng những người cùng chí hướng. Tìm một người bạn, một người thầy, một nhóm hỗ trợ. Chia sẻ khó khăn không phải là yếu đuối mà là sự khôn ngoan.
Luyện tập từ bi với chính mình. Khi thất bại, đừng tự trách. Hãy nói với bản thân như nói với người bạn thân nhất. Từ bi với chính mình là nền tảng để vượt qua mọi khó khăn. Phần 3. Hành động từ bi và trí tuệ, biến cơ hội thành hiện thực. Nhận thức và suy nghĩ là bước đầu, nhưng không có hành động thì mọi thứ chỉ là lý thuyết. Hành động ở đây phải được dẫn dắt bởi lòng từ bi và trí tuệ. Hành động với tâm từ bi. Từ bi không phải là thương hại, mà là sự thấu hiểu và mong muốn mang lại niềm vui, giảm bớt khổ đau cho mình và người. Trong khó khăn, nếu bạn giữ được tấm lòng rộng mở, sẵn sàng giúp đỡ người khác dù bản thân còn chật vật, bạn đang gieo những hạt giống thiện lành. Những hạt giống này, theo luật nhân quả, chắc chắn sẽ trổ quả ngọt trong tương lai. Hơn thế, khoa học đã chứng minh hành động vị tha kích thích giải phóng hormone oxytocin và endorphin, giúp giảm căng thẳng và tăng cảm giác hạnh phúc, từ đó cho bạn thêm năng lượng để vượt qua thử thách. Tinh tấn, nỗ lực không ngừng. Đức Phật dạy về chánh tinh tấn là nỗ lực đúng đắn, ngăn ngừa điều ác chưa sinh, diệt trừ điều ác đã sinh, phát triển điều thiện chưa sinh và giữ gìn điều thiện đã sinh. Trong bối cảnh vượt khó, đó là sự kiên trì, bền bỉ thực hiện các bước nhỏ mỗi ngày. Thomas Edison, nhà phát minh vĩ đại, đã thất bại hơn 10.000 lần trước khi tạo ra bóng đèn điện. Ông không xem đó là thất bại, mà là tìm ra 10.000 cách không hoạt động. Đó chính là chánh tinh tấn được thể hiện một cách xuất sắc. Ứng dụng trong đời sống hiện đại, một số tình huống cụ thể. Mất việc làm, thay vì tuyệt vọng, hãy xem đây là cơ hội để đánh giá lại sự nghiệp. Có phải bạn đã mãn nguyện với công việc cũ? Có kỹ năng nào bạn muốn phát triển? Hãy dùng thời gian này để học các khóa học trực tuyến từ các trường đại học uy tín, cập nhật hồ sơ và kết nối với các mối quan hệ cũ. Rất nhiều người đã tìm được công việc với mức lương và ý nghĩa cao hơn sau khi bị mất việc. Khủng hoảng trong gia đình, mâu thuẫn gia đình là một khó khăn lớn. Áp dụng nguyên lý duyên sinh, hãy thử đặt mình vào vị trí của người thân để thấu hiểu. Thực hành lắng nghe sâu mà không phán xét. Sử dụng ngôn từ ái ngữ. Chính trong những cơn khủng hoảng, nếu biết cách ứng xử, tình cảm gia đình có thể càng trở nên sâu sắc và bền chặt hơn. Khủng hoảng sức khỏe, một căn bệnh hiểm nghèo là một thử thách khắc nghiệt, nhưng nó cũng là hồi chuông cảnh tỉnh, nhắc nhở ta về sự quý giá của sức khỏe và thời gian. Nhiều bệnh nhân sau khi vượt qua bệnh tật đã thay đổi hoàn toàn lối sống, ăn uống lành mạnh hơn, quan tâm đến gia đình hơn, và biết trân trọng từng phút giây bình yên. Họ đã biến một tin xấu thành một cơ hội để tái sinh một cuộc đời mới ý nghĩa hơn. Phần 4. Bài học từ những người vượt khó. Nelson Mandela và 27 năm tù. Nelson Mandela bị giam giữ 27 năm vì đấu tranh chống phân biệt chủng tộc. Trong tù, ông không oán hận. Thay vào đó, ông học tiếng Afrikaans, ngôn ngữ của những người giam giữ mình. Ông đọc sách, viết thư, và chuẩn bị cho ngày được tự do. Khi ra tù, ông không trả thù. Ông tha thứ và xây dựng một Nam Phi mới. Bài học, khó khăn kéo dài không phá hủy bạn nếu bạn biết sử dụng thời gian để chuẩn bị cho tương lai. Thời gian cầm tù chính là quãng thời gian tự do tâm trí quý giá mà Mandela có được để tự thân tìm ra con đường giải quyết khó khăn và vấn nạn của dân tộc. Nếu bạn đang thất nghiệp, sự nghiệp gãy đổ, doanh nghiệp phá sản, thì đây là quãng thời gian để bạn tái khởi động lại tâm trí. Đừng đổ lỗi cho những áp lực cuộc sống mà bạn phải lo toan. Đây là quãng thời gian vàng mà bạn phải tận dụng một cách tối đa để đưa ra giải pháp cho vấn đề. Bạn có thời gian để suy ngẫm, tự vạch ra con đường mới, kết nối với những con người mới, tự học những cái mới, đọc những cuốn sách mà bạn cho là phù hợp trong tương lai, và từ đây giải pháp cho vấn đề của chính bạn sẽ xuất hiện. Hãy kiên trì cho đến khi con đường mới xuất hiện và bạn sẽ kiêu hãnh đi trên chính con đường này. Jack Ma và 30 lần thất bại. Jack Ma, người sáng lập Alibaba, từng bị từ chối 30 lần khi xin việc. Ngay cả KFC cũng không nhận ông. Ông thất bại 2 lần thi đại học. Alibaba suýt phá sản nhiều lần trong những năm đầu. Nhưng ông nói, hôm nay khó khăn, ngày mai còn khó khăn hơn, nhưng ngày kia sẽ tươi sáng. Bài học, thất bại liên tục không phải dấu hiệu để dừng lại mà là bước đệm để nhảy cao hơn. Mỗi thất bại chỉ là người thầy dạy bạn trên con đường thành công và tự do. Khi bạn đã tốt nghiệp rồi thì người thầy khác sẽ xuất hiện để cung cấp cho bạn thêm nguồn dữ liệu quý giá giúp bạn hoàn thiện con đường thành công của chính bạn. Vậy nên, đừng phán xét, đổ lỗi mà hãy trân quý những bài học quý giá này. Stephen Hawking và căn bệnh ALS. Năm 21 tuổi,
Stephen Hawking được chẩn đoán mắc bệnh ALS. Bác sĩ nói ông chỉ sống được 2 năm, nhưng ông sống thêm 55 năm và trở thành một trong những nhà vật lý vĩ đại nhất. Ông nói, tuy không thể di chuyển và phải nói qua máy tính, nhưng trong tâm trí tôi tự do. Bài học, khó khăn về thể xác không thể giam cầm một tâm hồn tự do. Tự do tâm trí là cách duy nhất mà một người thành công làm chủ được sự thành công của chính họ. Nếu tâm trí bị cầm tù, bị giới hạn trong những thực tế trước mắt sẵn có, thì chẳng qua bạn chỉ đang bắt chước lấy cái vỏ bọc bên ngoài sự việc. Tất cả những vỏ bọc này lại là những thứ dễ bị tổn thương và thay đổi nhất. Vậy nên, hãy rèn luyện cho bản thân một tư duy sáng tạo, một tâm hồn tự do không trói buộc. Điều này là duy nhất và chỉ có một mình bạn sở hữu mà thôi. Oprah Winfrey và tuổi thơ đau khổ. Oprah sinh ra trong nghèo đói, bị lạm dụng từ nhỏ, mang thai ở tuổi 14 và mất con, bị sa thải từ công việc phát thanh viên đầu tiên vì quá xúc động, nhưng bà biến nỗi đau thành sức mạnh, trở thành người phụ nữ da màu giàu nhất lịch sử. Bài học, quá khứ đau khổ không quyết định tương lai, cách bạn phản ứng với nó mới quan trọng. Mỗi vết cắt từ quá khứ cho dù dưới bất kỳ hoàn cảnh và thực tế nghiệt ngã nào, cũng chỉ là một vết xước nhỏ trên hành trình của đời người. Nếu bạn ôm lấy một nỗi đau để nó vùi lấp, che đậy lấy tươi sáng của bạn thì chẳng khác gì bạn đập đi một ngôi nhà khi phát hiện có một viên gạch bể ở trên mái. Cái bạn cần là thay thế viên gạch bể đó để ngôi nhà trở nên hoàn hảo. Vị trí viên gạch bể vẫn còn đó nhưng cái khác là có một viên gạch mới nguyên vẹn nằm lại vị trí đó. Quá khứ đau thương cũng vậy. Bạn biết điều đó nhưng chính bạn đã thay thế bằng tâm niệm từ bi như chính bài học để không phạm phải vào lỗi lầm đó trong tương lai. Sai lầm thường gặp. Sai lầm 1. So sánh khó khăn. Mỗi người có hành trình riêng. So sánh khó khăn của mình với người khác là vô nghĩa. Khó khăn của bạn là độc nhất. Bài học từ nó cũng độc nhất. Bạn có thể tìm kiếm lời khuyên từ nhiều người, nhưng chính bạn phải là người duy nhất tự tổng hợp các tri thức kinh nghiệm đã được học, được nghe, để tự chính bạn đưa ra giải pháp cho vấn đề của bạn. Sai lầm 2. Vội vàng vượt qua. Khó khăn cần thời gian để lắng đọng, như rượu ngon cần ủ lâu. Đừng vội vàng tìm lối tắt để vượt qua khó khăn. Hãy đi xuyên qua nó với sự kiên nhẫn. Khi bạn vội vàng tìm những người giúp đỡ như mượn nguồn lực từ người thân, bạn bè, nguồn lực này có thể là tiền bạc, tài sản, các mối quan hệ, tình cảm, bạn sẽ vượt qua khó khăn nhất thời. Nhưng tự thân bạn chưa có lời giải chính xác cho vấn đề của bạn thì chắn chắn rằng khó khăn sẽ tìm đến bạn trong tương lai gần, với mực độ lớn hơn nhiều lần trước đó. Sai lầm 3. Một mình gánh vác. Văn hóa cá nhân anh hùng khiến nhiều người nghĩ phải tự mình vượt qua mọi thứ. Nhưng con người sinh ra để sống trong cộng đồng. Chia sẻ gánh nặng không phải yếu đuối. Đó là thông minh. Khi bạn đã có giải pháp của riêng bạn, có thể chưa hoàn toàn đúng đắn hoặc chưa phải là giải pháp cuối cùng của vấn đề, hãy tiếp tục tham vấn lời khuyên từ những người có kinh nghiệm. Hãy tìm đến những người thầy, người bạn đã từng có trải nghiệm tương tự để tìm ra lời góp ý phù hợp nhất. Sai lầm 4. Nghĩ rằng khó khăn là trừng phạt. Nhiều người tin khó khăn là nghiệp báo. Điều này có thể đúng một phần, nhưng quan trọng hơn là khó khăn là cơ hội để chuyển nghiệp. Từ nghiệp xấu thành nghiệp tốt, từ vô minh thành giác ngộ. Bạn phải biết rằng khi bạn chuẩn bị bước sang một con đường mới thành công hơn thì những cái xấu sẽ cố tình lôi kéo, dọa dẫm bạn để đưa bạn về lại con đường cũ. Do đó mọi sự thay đổi để tốt lên đều cần có những thống khổ tận tim gan. Như Đại Bàng muốn trở thành vua bầu trời và tự do cho 30 năm hiên ngang tung hoành phải trải qua tự thân đập mỏ, bẻ móng để lột xác cho một hình hài mạnh mẽ và to lớn hơn. Chính bạn cũng sẽ như vậy. Khó khăn trong bối cảnh vũ trụ. Khi nhìn từ góc độ vũ trụ, khó khăn của chúng ta rất nhỏ bé, nhưng đồng thời cũng rất quan trọng. Bởi vì qua việc vượt qua khó khăn, chúng ta đóng góp vào sự tiến hóa của ý thức tập thể. Mỗi người vượt qua khó khăn là một ngọn đuốc soi sáng cho người khác. Di sản từ khó khăn. Hãy tự hỏi, khi tôi vượt qua khó khăn này, tôi sẽ để lại gì cho đời? Có thể là câu chuyện truyền cảm hứng, phương pháp giúp người khác, sự mạnh mẽ cho con cháu, đóng góp cho cộng đồng. Khó khăn không chỉ để vượt qua mà còn để tạo ra giá trị. Từ bi như câu trả lời cuối cùng. Đức Phật dạy từ bi là chìa khóa cho mọi khổ đau. Từ bi với chính mình khi gặp khó khăn. Từ bi với người khác đang gặp khó khăn. Từ bi với chính khó khăn, nó cũng là một phần của cuộc sống.
Khi trái tim mở rộng với từ bi, khó khăn tự nhiên tan biến. Không phải nó biến mất, mà là ta không còn thấy nó là khó khăn nữa. Cùng một bức tranh, khung khác nhau cho cảm nhận khác nhau. Khó khăn cũng vậy. Ví dụ, thất nghiệp. Hãy nghĩ rằng đây là cơ hội tìm công việc phù hợp hơn. Chia tay. Hãy nghĩ rằng đây là cơ hội tìm người phù hợp hơn. Bệnh tật. Hãy nghĩ rằng đây là cơ hội sống chậm lại và trân trọng sức khỏe. Thất bại kinh doanh. Hãy nghĩ rằng đây là học phí cho thành công tiếp theo. Hãy tự chia khó khăn thành 4 loại. Khẩn cấp và quan trọng, giải quyết ngay. Quan trọng nhưng không khẩn cấp, lập kế hoạch. Khẩn cấp nhưng không quan trọng, ủy thác hoặc bỏ qua. Không khẩn cấp không quan trọng, loại bỏ. Sau hơn 40 năm tu tập và nghiên cứu từ vô số trường hợp biến khó khăn thất bại thành sự mở đầu cho thành công, tôi đúc kết 3 chìa khóa để biến khó khăn thành cơ hội. Chìa khóa 1, nhận thức đúng khó khăn không phải kẻ thù mà là thầy giáo. Chìa khóa 2, thái độ đúng đón nhận với sự tò mò thay vì kháng cự với sợ hãi. Chìa khóa 3, hành động đúng từng bước nhỏ nhưng kiên định, có phương pháp và có người đồng hành. Lời nhắn cuối. Khó khăn là một phần không thể thiếu của cuộc sống, như bóng tối tôn vinh ánh sáng, như mùa đông làm người ta trân trọng mùa xuân. Khó khăn tôn vinh thành công và làm cuộc sống có ý nghĩa. Người xưa có câu, bảo kiếm phong tùng lợi, mai hoa hương tự khổ hàn lai. Thanh bảo kiếm sắc từ mài giũa, hương mai ngát từ giá lạnh. Bạn cũng vậy. Mỗi khó khăn vượt qua là một lần mài giũa để bạn sáng hơn. Đừng sợ khó khăn. Đừng chạy trốn khó khăn. Hãy mỉm cười và nói, cảm ơn khó khăn, nhờ bạn tôi sẽ mạnh mẽ hơn. Hãy thực hành ngay hôm nay. Viết ra một khó khăn lớn nhất hiện tại của bạn. Tìm 3 cơ hội tiềm ẩn trong khó khăn đó. Chia sẻ với một người bạn tin tưởng. Cam kết một hành động nhỏ để bắt đầu chuyển hóa. Hành trình ngàn dặm bắt đầu từ một bước chân. Và bước chân đầu tiên để biến khó khăn thành cơ hội chính là quyết định không từ bỏ. Kính thưa quý độc giả, khó khăn giống như một ngọn lửa. Nếu bạn sợ hãi, nó sẽ thiêu rụi bạn. Nhưng nếu bạn biết cách sử dụng, nó sẽ trở thành nguồn năng lượng sưởi ấm, nấu chín thức ăn và thắp sáng con đường phía trước. Hãy nhớ, mọi nghịch cảnh đều ẩn chứa một mầm mống cơ hội, giống như trong bùn lầy hôi tanh lại mọc lên đóa sen thơm ngát. Sự chuyển hóa nằm ở chính tâm trí, trí tuệ và hành động của bạn. Cuộc đời bạn chỉ thực sự thay đổi khi bạn bắt tay vào thực hành. Hãy bắt đầu bằng một bước nhỏ, chấp nhận một khó khăn nhỏ bạn đang gặp phải, nhìn sâu vào các nguyên nhân bằng tâm thế bình tĩnh và tìm ra một hành động tích cực nhỏ nhất để cải thiện nó, dù chỉ 1%. Hãy chia sẻ bài viết này cho những người bạn quý mến, để cùng nhau chúng ta kiến tạo một cộng đồng biết sống bình an và thông minh giữa những biến động của cuộc đời. Đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân ngay bây giờ để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo.